chào xin chào cả nhà. Hôm nay con quay trở lại và review cái sản phẩm kem mũi Orange Baby. Cái sản phẩm này đang làm mưa làm gió trên thị trường, và cái sản phẩm này là dành cho bé sơ sinh từ 6 tháng tuổi trở lên, nên nó cực kỳ rất là hot, rất nhiều hot mom đang tìm mua cái sản phẩm này cho bé nè. Vì cái sản phẩm này nó chứa các thành phần là hoàn toàn 100% từ thiên nhiên, và nó vô cùng đặc biệt là nó vô cùng cực kỳ an toàn cho làn da rất là nhạy cảm của bé khi vừa mới sinh, nên là các mẹ đi lùng tìm sản phẩm này rất là nhiều, nên sản phẩm này luôn luôn trong tình trạng hot và cháy hàng, giành giật mãi thì mới được một đơn hàng về mới được gần 10 hộp kem mũi nhé. Tại vì hệ thống Am Nature rất là rộng và những đại lý rất là nhiều, nên là cái sản phẩm kem mũi này chia ra mỗi người chỉ được một ít thôi, nên là các mẹ nhanh tay để sở hữu cái kem mũi này về cho con của mình, đặc biệt là trong cái giai đoạn này dịch sốt xuất huyết rất là nhiều luôn. Và con sẽ giới thiệu sơ về cái thành phần kem mũi này. Cái thành phần kem mũi này nó bao gồm là tinh dầu cam ngọt, tinh dầu tràm trà, tinh dầu tràm gió, và đặc biệt là chiết xuất từ ớt La Mã. Nó rất là an toàn luôn. Cái tinh dầu cam ngọt thì nó có cái mùi thơm rất là nhẹ dịu, nên bé cực kỳ thích luôn, nên là không có bị gây kích ứng cho bé. Dù khi bé ngửi cái mùi này nó rất là nhẹ dịu, nó không kích ứng cho bé. Đặc biệt là khi mà bôi lên da thì cái sản phẩm này nó không bị kích ứng da nhé. Và cái tinh dầu cam ngọt này là nó tiêu diệt vi khuẩn và chống viêm da.